mọi người. Mời mọi người mukbang gà luộc cùng với Vương nha. Chén muối thần thánh nha mọi người. Mời mọi người. Gà thả vườn nha mọi người. Wow, dai ngon. Gan gà nha mọi người. Là cái mề nha. Đây món cháo nha mọi người. Quá đã. Cháo mình nấu mà hơi nóng nha mọi người.